Chào tất cả quý vị đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả quý vị đó là món cơm hến chay. Thì các nguyên liệu rất là dễ dàng tìm kiếm quý vị. Đây là những cái nguyên liệu cơ bản nhất để chúng ta làm cái món cơm hến chay. Đó, quý vị hãy chuẩn bị cho mình một trái cà nha. Thì quý vị có thể ăn nhiều hơn, có thể cho gia đình ăn thì mình làm 2-3 trái cũng được. Ở đây mình chỉ làm một tô thôi nên mình chuẩn bị một trái cà nè, rồi 4 tép xả. Xả thì xài xả cộng nha quý vị, rồi một nhánh hành boro gốc quý vị, và 3 trái ớt quý vị. Đó, bên cạnh đó thì có một số gia vị mà quý vị cần chuẩn bị, đó là đường, muối và hạt nêm đó quý vị. Chúng ta sử dụng hạt nêm chay thôi nha quý vị. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình nước mắm chay và dầu ăn dùng để chiên. Thì không có nước mắm chay quý vị cũng có thể sử dụng ở đây là nước tương cũng được. Chúng ta cũng có thể sử dụng thay thế là nước tương nha quý vị. Rồi tiếp theo cơm hến thì không thể nào mà thiếu cơm. Thì cơm mình sử dụng ở đây là cơm nóng đó quý vị, chiên hơi có hơi cơm cháy chút xíu thôi quý vị. Đó, cái này là khoảng hơn một chén đầy là được quý vị. Đó, bây giờ đầy đủ rồi, chúng ta sẽ bắt đầu làm. Đó, thì ở đây quý vị cũng chuẩn bị cho mình một cái tô nước luôn nha. Đó, bây giờ mình sẽ sắc cà ra. Cà tím nè. Đó, mình mua về mình làm một tô ăn thôi nên mình xài một trái cà tím thôi. Cà tím quý vị sắc cho mình khoảng 1 cm. Đó, quý vị sắc miếng tròn tròn nè, khoảng 1 cm là được hết quý vị. Thì chúng ta cứ sắc hết cái phần cà tím của mình ra, và trong lúc sắc thì quý vị hãy bỏ vô nước luôn đi. Đó, bỏ vô nước hết nha quý vị. Tại vì khi mà chúng ta ngâm nước gì nè, đó, thì cà tím của chúng ta nó sẽ không có bị thâm. Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng cho một ít muối vào. Hôm nay mình sử dụng cái tô này hơi nhỏ hay quý vị. Đó, cái quý vị sẽ cho cái tô nó ngập nước hết cũng được. Đó, giờ mình tiếp theo thì về cái phần xả. Cái phần xả thì quý vị cũng đập dập ra luôn. Rồi chúng ta cứ việc băm ra, băm nhuyễn ra luôn quý vị. Xả thay vì mình sắc gì cũng hơi cực ha, mà quý vị có thể mua xả bằm người ta bằm sẵn. Nhưng mà mình để đảm bảo hơn thì mình thích mua về mà tự băm như vậy quý vị. Đó, nó vừa ý mình hơn. Cái này mình băm nó cũng không cần mà nó nhỏ lắm quý vị, vừa ăn là được rồi. Đó, có xả rất là thơm quý vị. Đó là 4 cọng là đủ nha. Có quý vị nào muốn ăn nhiều hơn thì chúng ta có thể xài thêm. Còn quý vị có thể tiếp tục đó thì quý vị cũng sắc ra cái phần boro của mình luôn. Đây là cái phần boro mà quý vị lấy boro gốc nha, để chúng ta phi thay vì quý vị là không ăn thuần chay thì chúng ta có thể thay thế cái phần này bằng tỏi hay là gốc hành cũng được hết quý vị. Đó, rồi sau khi mà chúng ta sắc cái boro xong thì chúng ta cũng băm ớt luôn quý vị. Ớt thì mình sẽ lấy hột ra nha. Rồi sau đó mình cũng sắc nhuyễn ra luôn. Sắc tại vì xả ớt nè. Đó, giờ mình cũng sắc nhuyễn ra tương đương với xả luôn nha quý vị. Đó, ớt thì mình sử dụng ở đây là 3 trái thôi. Rồi bây giờ sau khi sắc xong thì chúng ta sẽ bắt cái chảo lên và đợi cho cái chảo mình nó nóng lên đó quý vị. Rồi chúng ta sẽ cho dầu ăn vào. Đó, bây giờ chảo mình nó nóng rồi. Bây giờ mình sẽ cho cái phần dầu ăn vào nha quý vị. Đó, quý vị cho dầu ăn vào vừa đủ thôi. Khoảng rồi chúng ta cho cái phần cà của mình vào chiên. Đó, thì chúng ta cho lần lượt vào quý vị. Đó, mình cho chiên cho nó ngập dầu nè. Lúc chiên thì quý vị để lửa vừa thôi nha. Để lớn quá thì nó rất là dễ khét. Tại vì lúc này chúng ta vừa chiên, chúng ta vừa để cho nó mềm luôn quý vị. Nên chúng ta để lửa vừa vừa thôi, tránh để nó khét. Nó khét hai cái mặt của mình á. Thì mình vừa chiên gì nè, một chút xíu thì mình đảo. Mình định chở bề nha quý vị. Để sẵn mình kiểm tra luôn để tránh cái miếng cà của mình nó bị khét. Mà cái này mình chiên cho nó rám mặt ha quý vị. Đó quý vị xem nè, cái phần cà của mình nè. Lúc mà mình ngâm trong cái phần nước muối á, nó sẽ không có bị thâm cái da nha. Và lúc mà quý vị chắc cái nước ra nó cũng ra một cái chất như là mũ của nó quý vị. Đó, bởi vì mình phải ngâm qua nước, sắc xong là mình bỏ vô nước mình ngâm liền, rồi mình đem mình chiên như là miếng cà của mình nó sẽ ngon hơn.
Đó, xong hồi chiên rồi đó quý vị. Đó, mình thấy mình đảo bề thì cái miếng cà của mình nó gì là được nữa quý vị. Nó vàng vàng vậy nè. Đó quý vị, nó vàng vàng đủ hai mặt luôn là quý vị thấy rất là ok. Đó, miếng cà giờ rất là ngon đó quý vị. Đó, bây giờ nè mình rất là dễ chở quý vị. Đó, rồi giờ ok hết rồi, giờ mình sẽ lấy nó ra quý vị. Đó, mình gấp ra hết cái phần này. Rồi sau khi đó mình chắc bớt dầu ra đi, mình chừa lại một ít thôi quý vị. Đó, bây giờ mình cho cái phần gốc bô rô á, nãy mình băm ra rồi đó quý vị. Nếu quý vị không xài bô rô thì chúng ta có thể xài gốc hành ha, tỏi cũng được, chủ yếu là chúng ta phi cho nó thơm lên. Đó, sau khi mà quý vị thơm rồi đó, chúng ta sẽ cho hết cái phần sả nè, phần ớt của mình vào nè, và tiếp tục chúng ta sẽ để chúng ta phi luôn đó quý vị. Lúc này quý vị nhớ đảo đều nha. Đó là chúng ta thấy khi mà xả ớt với bô rô của chúng ta nó vàng lên như vậy nè, tiếp đó thì chúng ta tắt lửa đi, thì chúng ta sẽ cho cái phần nước mắm vào. Quý vị cho mình 3 muỗng nước mắm ha. Rồi tiếp theo á là quý vị cũng cho mình đường vào luôn. Đây mình sẽ sử dụng 2 muỗng đường và 1 muỗng nhỏ hạt nêm và nửa muỗng muối nha quý vị. Đó, tiếp tục thì chúng ta cũng đảo đều luôn nha quý vị. Đó, rồi tiếp theo là quý vị cho mình thêm một ít nước vào, thì khoảng 3 muỗng thôi quý vị, cho nó lõn lõn ra đây, khoảng 3 muỗng nước thôi, chút thiếu mình còn thêm nước nữa. Đó, bây giờ quý vị cho phần cà mình vào, chủ yếu là bây giờ mình xào á, cho cái cà mình nó thấm với cái phần nước mắm chai á, hoặc là nước tương của mình á. Quý vị không xài nước mắm chai thì xài nước tương. Đó, cho nó thấm vô nha. Đó, thì lúc này á, thì sau khi mà thấm hết thì quý vị sẽ cho mình thêm nửa chén nước nữa. Cái lúc này là lúc mình cho nước vào á, mình quên quay, các bạn thông cảm nha. Đó, mình cho nửa chén nước nữa và mình để cho nó khô đến gì là được nè quý vị. Đó, để khoảng 10 phút với cái lửa mà vừa vừa á, chúng ta canh cho nó khô gì là được. Rồi sau đó chúng ta sẽ gấp hết cái phần vỏ cà ra. Tại sao chúng ta mà không có gấp trước các bạn? Tại vì á, khi mà chúng ta gấp trước á quý vị, là chúng ta chiên cái miếng cà mình nó dễ bể lắm. Tại mình vừa chiên mình vừa để cho nó mềm luôn, chứ không phải mình, nên chúng ta phải để cái vỏ để chúng ta gấp. Khi mà lúc mà mình gấp á, nhiều khi nó còn bị bể ra nữa quý vị. Chúng ta để cái vỏ rất là tiện, lúc sau này mình chỉ gỡ ra chút xíu thôi, nó cũng không mất thời gian lắm quý vị. Đó, như vậy quý vị cứ lần lượt gỡ, tại vì cũng mau thôi. Chúng ta quẹt là tại vì cái phần ở trong cái cà bây giờ nó rất là mềm rồi quý vị, rất là ngon rồi, nó thấm rất là ngon luôn quý vị. Đấy, bây giờ chúng ta chỉ gỡ chút xíu cái vỏ ra thôi. Và khi mà chúng ta để cho nước nó rút hết đó quý vị, còn hơi sình sệt là được nha quý vị. Đó, như quý vị thấy nè, nó như vậy là đã tương đối được rồi quý vị. Đó, thì mình lúc này mình để nhỏ riu riu thôi. Lúc này mà quý vị ăn vô ha, cái hương vị nè, sả nè, ớt nè, rồi cà nè, với cái gia vị của mình nó thấm vô á, rất là ngon rồi đó quý vị. Nó cơ bản là cái này là chúng ta như là mình gọi thôi nha, đó là gọi là hến thôi. Đó, thì nó cái hương vị rất là ngon. Rồi sau khi mà chúng ta làm xong rồi, quý vị có thể cho cái phần cơm vô luôn cũng được nè quý vị xem nè. Đó, mình đem ra dĩa nha. Đó, bây giờ cái phần của mình nè, thấy nè, nó rất là đậm đà luôn quý vị. Đó, cái phần cà mình trông rất là hấp dẫn nha. Đó, đó. Giờ mình đem ra một cái dĩa, hoặc là lúc mà quý vị làm xong đó, quý vị bỏ trong chảo luôn cũng được. Đó, rồi cứ như vậy thì mình cho cái phần cơm của mình vào đó quý vị. Cơm của mình thì lựa cơm hơi dẻo dẻo chút xíu nha quý vị, cho nó vừa miệng chúng ta. Đó, có hơi cơm cháy hơn chút xíu cũng được. Đó, bây giờ là mình làm lại, bây giờ nó chắc chỉ còn một chén nhỏ thôi, một chén nhỏ thôi là chúng ta để chúng ta trộn vô với một cái tô cơm nhỏ là cũng vừa đó quý vị. Cái này cho một người ăn thôi nha. Đó, bây giờ chúng ta trộn đây nè, quý vị thấy mình trộn vô rồi nè. Đó, với cái tô cơm của mình lúc đầu quý vị. Đó, chúng ta trộn vô là vừa ăn lắm luôn đó quý vị.
Đó, cơm này đem ăn chung với số rau nữa là rất là hấp dẫn. Hoặc là quý vị nếu không trộn á, quý vị dùng cái phần này chúng ta chấm rau ăn cũng rất là ngon quý vị. Đây là một cái món ăn rất là đơn giản mà dễ làm nữa. Nguyên liệu thì rất là dễ kiếm quý vị. Chúc quý vị thực hiện thành công món ăn ngon tại nhà mà rất là đơn giản dễ làm quý vị. Xin chào tạm biệt tất cả quý vị các bạn. Nếu thích hãy like, share và subscribe kênh nhé.